What's up, everybody? So today, nothing here. I'm over in some little river, guys. About 15 minutes outside of Phnom Penh. And I'm here to see one of my friends, or visit one of my friends' restaurants. I've been there before, actually. I'll put the video link in the description below. He serves like good Khmer food and stuff like that, called it Hut. And it's a nice little getaway if you want to kind of get out of the city and not have to travel too far. So yeah, I'm gonna go visit him. I'm gonna go see what the restaurant looks like now. It's been about a year, almost a year, or a little over a year actually, since the last time I was there. And I guess there's some construction workers. There's some Samnong over at his place. And maybe what I was thinking is I would just shadow them for the day and see what the day in the life of a construction worker is. Maybe have some lunch with them, talk to them, just see like maybe what their expenses are here every day, and give you guys some insight of the blue collar worker here in Cambodia. Now, this whole area, guys, is just being developed. This is on Highway National 2, National Highway 2, right off of Hun Sen Boulevard. So this whole area is still getting developed. However, it is nice because I live in Tu Pong, which is kind of in the center of the city. And it took me about 15 minutes to get here, but yeah. All right, let's go see what we can get into today, guys. But yeah, I missed you all, guys. If you're new to this channel, subscribe. They get the best expat YouTube videos. Maybe I chuột chiêng sầm nón nè, tại sao the guyនៅរហ័តហ្នឹងគាត់ប្រាប់ថាគេបងសង់អីតិចតួចនៅហ្នឹងអញ្ចឹងអាចមានជាងសំណងកម្មករសំណងខ្ញុំអាចទៅជួបអាចញ៉ាំអង្គុយញ៉ាំបាយជាមួយយើងថាសភាអីតិចតួចអូខេតោះអ្នកទាំងអស់គ្នា And yeah, guys, here at Rohat. Now, I need to double check my friends, see what the name Rohat means. It actually could mean this thing right here, this water wheel. But, like I said, 15 minutes outside Phnom Penh. And you got this like shady little oasis here. You got little huts. Some of you probably already recognize this place when I came here with Mai and Ava. I'll just take a little tour. So, you can sit at these like little tree houses here, and they'll deliver you the food. Now, this place gets super packed, super busy on the weekends. It's a Tuesday. It's like 9:30, 10 o'clock, so obviously it's gonna be quiet. But here we got like the traditional little, traditional Khmer house. We got a seesaw for the kids. Actually, man, we got a whole playground for the kids. This wasn't here last time I was here. Wow, look at that. Anything else here? You know. Got a little place for the kids, seesaw slides. Wow, this is actually, yeah. I didn't even know they had this yet. So maybe I'll come back here and make an actual food vlog with Ava again and take her to come and play and hang out. And then you got all these little huts, or these little tables here where you can bring your family. A super comfy place too. You know, sometimes places like this are not comfy, or they're kind of set up so that you just kind of, I don't know, you sit on the mat or something. But here you got nice comfy chairs, you got a nice view of the pond and the water wheel. Let me find someone, see what the word that water wheel means. Maybe it is our hut. Yeah, it's this kid. Hello.
อันนี้กี่ห้าเกนี่อันนี้กี่ห้าอันนั้นกี่ห้ารหัสสเปียรหัสนั่งเปียหางนั่งมาปีอันนี้ฮะ there yeah so I was right rohat means the water wheel which is probably the obvious answer anyways. I just wanted to make sure I wasn't giving you guys misinformation, but yeah, so here we have the beautiful view of the rohat tak, the water wheel. Then up here on the Khmer house we have this little lounge where you'll be able to kind of hang out with the VIP lounge. And then up here, my friend, he's building his own little room for the special guests, right? Where we'll be able to kind of hang out. This will be like a pop-out couch. You got the TV, got the whiskeys right here on the wall. This is kind of interesting. Still in construction, but they've already set up the wine bottles. And then this will be a wine closet or wine case, but then it'll also be a secret bathroom in here. Let me turn this. There we go. Yeah. So yeah, pretty cool, guys. Rohat. I'll put the description or the location in the description in my video. I would suggest if you want to come here while it's kind of relaxed and quiet, come here on the weekdays. Avoid Sundays. That's what he said. Sundays is kind of packed. But yeah. All right. In a little bit, I think the construction workers are going to go and get some lunch. So I'll go follow them and grab a bite to eat with them, and maybe kind of figure out really how much they're getting a month, how much they're spending a month. I'm guessing they're making, I'd say like between $250 to maybe $350 a month. But yeah. This guy's growing up. This is how we got our slushy. We had the got-chu machine, and this is literally just all manual. You just like here, come closer, bro. And then you put the ice dom the got na kom nang, and then you chew na kom you know. You jump the got nang, and then they put like stuff like this, these toppings here. For me, I used to like it with like the syrup, you know, the syrup. Maybe some of the what was it? The jellies, jahoys. But yeah, and now we have the modern got-chu. All right, is this the modern got-chu? Yeah, the chat cho nó nào. Yeah. Dạ. Bố yêu mà này bố. Some sapia đây. 17 ឆ្នាំ 17 ឆ្នាំអើតែនៅខ្លាំង ហើយហត់អត់ពេលយើងធ្វើជាងសំណងនេះអញ្ចឹងបងធម្មតាធ្វើជាងធ្វើសំណងមានកន្លែងហត់និងកន្លែងសំណុកវាមិនដែលថាស្លុកទាំងអស់ហើយក៏បាត់អស់ដែរហ្នឹងហើយយើងមិនអាចថាខំប្រឹងធ្វើហត់ខ្លាំងពេកយើងទៅមុខអត់រួចថាវានេះជាបញ្ហាមួយសម្រាប់អ្នកធ្វើម្ដងវាដើម្បីឲ្យជួយកម្លាំងកាយរបស់យើងណាបាទយើងវានៅទន្លេដើរហាត់ប្រាណដល់ប្រយោជន៍ហ្នឹងហើយអូខេយ៉ាចាំប៉ាត់មានឡើងក្មេងៗស្មៃលើគេអត់មានធ្វើការដូចអញ្ចឹងគេត្រូវការទៅជាមទៅហាត់ប្រាណវិញទៅបាទវាច្រើនអ្នកដែលហាត់ប្រាណនោះអ្នកដែលអត់មានបញ្ចេញកម្លាំងហ្នឹងហើយបាទដល់ខ្ញុំបញ្ចេញកម្លាំងគឺខ្ញុំធម្មតាចុះរាល់ថ្ងៃហ្នឹងផ្ទះពូនៅចិត្តហ្នឹងណាវិញផ្ទះខ្ញុំនៅចិត្តម្ចាស់តកែនោះនៅវត្តខ្លែងអូខេបាទហើយមានគ្រួសារអាយុ57ហើយអត់ដាក់ថាអត់គ្រួសារយើងគិតថាសួរទៅយើងខ្លាចថាកូនម៉ានហើយប្រាប់ថាអត់មានគ្រួសារហើយពូគាត់ថារាល់ថ្ងៃហ្នឹងអាហ្នឹងយើងគេឲ្យលុយតាមខែឬក៏តាមមួយថ្ងៃក៏មិនហ្នឹងគេគិតមិនធ្វើការនេះយើងម៉ៅពីគេណាបាទម៉ៅពីគេម៉ៅវាមានខាតនឹងចំណេញអញ្ចឹងណាបើថាយើងនិយាយផ្សេងម៉ៅវាមិនស្អីចេះដែរខាតទេតែងតែថាម្ចាស់ផ្ទះហ្នឹងគាត់ម្ដងឲ្យធ្វើនេះម្ដងធ្វើនោះវាលើសពីច្បាប់ការងារដែលបាននិយាយពីមុនអាហ្នឹងដោយគេហៅយើងទៅធ្វើនេះមួយ
mình cất lại tam năng phải hai cái ai thật to chân to chúng có ăn mình kịch lối năng hai mình cất lại vẫn cay lại khát lại nâng và tới khi mà chúng thọt mũi chúng cho người đăng tha rồi nhảy năng nè nè sụp má năngเป็ด miền ca nhiên trắng vì hot mấy bàn lôi phẹ khải mấy thầy tha ai ruột nơ ruột bàn ọt ca như sọc máy nhầm chỉ biết chun đó đó bạn rồi nè lá bằng họ lôi bán cha bạn nè ọt lá thêm đang ngồi đại bờ dân cái tham khai khai chỉ này lôi chả nó tha dân pu thời chu te cái ọt cái rư cái năng teខ្លួនឯង biết chắc là này ok អញ្ចឹងខាងចំណាយហ្នឹងអត់ត្រូវការកាត់ពីហ្នឹង ចំណាយចាយទៅលើទឹកលើភ្លើង លើទឹកលើភ្លើង បាទ លើគ្រួសារកូនគេទៅរៀនគឺមិន បាទកូនទៅរៀនហ្នឹងមួយថ្ងៃ10000ជាងអញ្ចឹងណា បាទទៅរៀន ទៅរៀន10000មួយថ្ងៃ10000 បាទយ៉ាងតិចបំផុត អាហ្នឹងកូនម៉ានក ូនមួយ កូនមួយអាហ្នឹងស្រីក៏ផង ស្រី អញ្ចឹងរៀងស្រួលដែររៀងធូរដែរខ្ញុំកូនស្រីពេក បាទហើយកូនស្រីខ្ញុំរៀនដល់សាកលវិទ្យាល័យហើយ អូខេ បាទជាប់បាក់ឌុបថ្នាក់ទី12 ល្អតាទៅទៀតហ្នឹងឯងជួយប៉ាប៉ាទៀត អីបើនិយាយចំទៅមើលអត់ទៀងដែរមនុស្សបាទជួយកូនណាល្អវាអាចជួយម៉ែឪអញ្ចឹងទៅកូនណាមិនល្អតាមដំណើរអញ្ចឹងទៅ ត្រូវហើយប្រពន្ធរបស់ញ៉ៃណា ពុនហ្នឹងហើយធ្វើការនៅរោងចក្រ នៅរោងចក្រចិត្តហ្នឹង រោងចក្រផ្លូវជាតិលេខ 3 រោងចក្រហ្នឹងធ្វើកៅអៅគឺហ្នឹងរោងចក្រ ដេបាទនៅរោងចក្រមហាមួយ អានេះរញ៉ៃពូធ្វើតែខាងជាងសំណង់អញ្ចឹងឬក៏ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការងារអីផ្សេង ខ្ញុំនិយាយចំការងារគ្រប់ច្រកបាទហើយធ្វើស្រែធ្វើស្រែ បាទគឺនិយាយចំមិនតម្លៃមិនអត់ទៅច្រក អត់បានកម្លាំងប្រើកម្លាំងហ្នឹងការងារកម្លាំងធ្វើខែ អត់ប្រើកម្លាំងហ្មងយកស្អីទៅនេះណាហ្នឹងហើយទៅឡើងចាំអស់ về tình yêu chứ tình yêu nó chắc chắn trong kia hot bạc đấy chạy sọ đen cây sla này I see the sprinklers. We're waiting for our lunch, guys, but we got some hoodlums. They've cây sla. Thế. Mà po xôm xạ bao tô tịnh mà. Po xạ chim tịnh mà. Hả? Tô này kì? Hay lương tô kì? Wow. Mà tôi thấy này ở. Tôi đứng vô thầy đây đã. Dạ. Yeah. Tôi thấy tôi up by. Tôi say. No. Hay you man on. Nhóm tâm phật. Hay chạ xạ tiệt. Xạ lê nhá. Ok ta, ở đây ta pu tơi. cái đam gì thay cái đam. Hay chua tôm năng chua mà khai mà ăn. Mới lòi gọi là. Mà rồi. Hay mà khai mà bị pu còn gì tha tam nhảy bên tay bón cất tha mà khai ban họ xí bàn ăn. Đó vì miền Tam đây dân thư ca mình non cái hai ban dân tiếng á dân còn lại tiếng á này dân không bơi vậy bơi dân thư ca cho với mặt hai ấy mình có một pi một con tiếng rồi hay trai mà rối hay con thần con hiền con trai tôi giống trai nó mà ngay mà phải là wow mà phải là bà chầm nai á từng một hôn từng con riêng I see. Chầm nai vậy He spends about $20 a day. His rent is about $100 a month. He says if he works straight, that means like every single day he has some type of job set up or
working, he can make about $1,000 a month, which is very good. A lot better than, you know, a lot of the locals here. So if he just has like, straight work. Bong cắt tới trong nơi tí krong rồi cái trong nơi sọc nơi khai ấy nè mùi na sủa chương nơi sủa chương giờ sừng rắp nơi khét dương sủa chiên pi là dương ọt miên giờ man chuột chặt chuột là kia chẳng anh dương miên chặt muốn ai những chùa ọt người trái cô về dương tiên là tuần anh tới mong tới tôi thấy khai nét mua pin nhé nè cái phim khai phim mà anh thấy thì ai sai còn miên vừa tiệt nè đợt về lấy đợt về mòn nơi trống về bà còn tha dương bà hồi lúa vô đi khai và xa chứ vì bà khăn chuyện mình khai người nhóm ở đây đã thử cầm hôn thì vừa hoặc thì muốn nó thử cầm hôn đây màu tẹt về để chỉ bộ rầy á nhưng màu em là về nhưng tới cái chuyện đã bao America lượng mùi đặt mùi dân à bao lôi xuống là pi tết ấy nữa đọp về trong khói chọp mòn cắt off pram rồi và xong con chẳng máu trong ná anh cái miên hưởng trong chợ nào miên chớn giấy thị chớn miên chớn mong bộ nơi khang cực mày đang ở mấy gì á ở chỗ ở tên nơi mà rồi cái việc ai miên hưởng trong đây nhưng thở bịa thả cái gì lạnh khác hai bóng hộp bài hai nữa nếu như bọn anh chụp hộp bài lại ok chẳng tiết maybe chạm họ bài nhâm trong cái này ok bà họ con muối mà bà họ con mà thật cầm chiếc lắm từng bài từng thấy từng bia và bia đó không có tiền ra nó bán đấy rồi bán rồi có tham miên y mình ăn con ruộng hút qua là lại qua xuống đây chuyển xua có đã mày đang mong đâu nè chẳng mớ pu nè cái món ham á vô khá lại vô thấy mà lại thấy khá nào vô thấy vô nhanh tới vô sản tới cái vô đi mua nào khai khoản á thưa ca trên cái này này ngày đi thưa ca mà nhái hot á không tập bay nhá không tập bay nhá nhưng ra đó dạ pu họ tại vì cái này không đào anh em mon nè vô tên ai sản tới chơi sờ lọp hai tập bèn đấy chơi tử chú cưỡng vô vô ấy này dân nhâm cho ní hô bọn hộp chào ní hô bọn nó còn tôi cho bỏ nè hộp chào chạm cho môi nâng xoài hộp chào nè anh ấy cái thơm mấy cái nắng thơm bia cái hộp coi cho thấy chim vượng chưa hả cha ok vô nắng muối ấy tiếp không ở đây cho con chú lưỡng này ấy hả vậy con cho con chú lưỡng này ấy cái hộp đó hộp ấy các bạn đó phụ đi vô thôi kim nè chinh lên cái thấy này lốp nó chan luôn sẽ chủ ní chỉ lo bà hai tập bèn vô mới nói pui vô mà nói vô thôi lo tất bia nè má nó vô còn cho thành bị ấy sạp khiếm ở đây bây giờ bánh hà chẳng bà pu khơi na tránh đường hộp đường sẵn bài ấy kia nữ bài nắng đây như nào bài miền này đó nó đặt bài con phải ốp đây yeah that mà ốp tiền. Alright guys, we got our lunch, we got our rice, we got our fish, we got our soup, we got a little bit of our hog. Let's head back. It's been a hard day's work for me, guys. Day in the life of a Cambodian construction worker. I must say, it's not that bad though. You know, just walking around carrying a camera. But all jokes aside, these guys are hard workers and I just wanted to buy them some lunch.
for being nice enough to be in my video. So yeah, alright, let's go enjoy some food and some beer and finish up this vlog. Này rồi bán nó bán đồ này là má bán pram. There we go. anh xây Cambodia Slang, tại vì miền Bắc hai rồi. How con John? No, can. Today we got some brahok. We got some chicken. We got some rice. Got some soup. Miền Thái. Any soup? Cái hai cái. Slo bả hà. Slo bả hà. Slo mà chú krương. Slo mà chú krương. Nâng khò. Khò. Thạch bong by miền Thái. Yeah. And then of course the main thing. Don't forget the beer. Drink some beer macapong. This is the goodie right here, the bag of brahok, which is they mix some of the fish brahok with some greens, add to the rice. You got the cucumber, the green beans. We're eating good, guys, for $5. Let me show you one more time. For $5, all this. 2 soups, the fish, the chicken, that, yeah. His first qua by Mariel. Hang. For me, ban akun. Chào Chơi là phía pi với bông. Đặt ra mình đau rồi lo đấy. Hay nâng nhẹ chan đặt tập luôn. Phu cho con chan là sẽ chỉ lỗi con không phu. Nhìn chan tập luôn. That brahok is good. Take me out. Mấy thầy phụ. Ba mà thầy. Thầy mà sao chơi hộp về món Dọc máy hộp không cho bằng khổ á. hả? Dọc máy hộp không cho bằng cỏ. Chẳng. Nó không thấy nhỉ. Bọt đấy dân được ấy 500 hộp được ấy. Chân hộp rồi nó. Tự nhiên bay. Mấy bọn. Tính cái chân pha cái hộp. Đạp chan tôi chan Tơ. Nhỉ, đặt chan nè. Nè. Hay cái chặt ấy. Bên mế vậy mấy nào. Dạ, nghe nè. Người mê ạ. Vậy muốn mê vậy. Bà, người này đánh. Ở đây đi, sao kia ta? Cho anh đã. Cho anh đi vào hộp cho nghe mà. Thầy ní, thầy tắc sạp. Bà thấy tắc sạp hình đấy. Chạm nó đây à? Bà. Chạm bàn à? Cái tu. Đây cái này ta thấy hình chấm đây. Mà, còn. Ồ. Ngon. Alright guys, we already had our beer, we had our lunch, now we're going to lia samong. Này, vô tới lia samong nè anh Phụ. Lia mong quay gà rô. Lia samong vai cái đó nữa nè. Gonna mix up our concrete. And then we're going to spread down over here. And then put these tiles here. Day in the life of a construction worker, guys. Ê, vô đi thăm. Đi thăm mà cô mà. What are they buying? I pull some that plate. Đàn chân à? Ê. Miếng sạch miếng sầm móng á. Đàn chân à? No good. À. Không chui pu hái no good tiết. Dạ. À.
Đây này. Bà cho đó đi không cho đó bát á đây luôn tí đây đây ba rồi Đây sợ với năng. Đây này. à ban phải đọc hiện rồi Đây này. chà thì mới đó thế nè thế Anh chân phu mình nhảy nắng ban thơ ca ban mạn. Bây giờ cắt 50000 50000 បាទ anh đang chân một khai ba ha anh đang mạn. Bây giờ cắt 50000 một khai 300 buồn rồi. វាស្មើ 150,000 chân ba ha 3 buồn rồi. 100,000 250 à Yeah. ហើយ250នៅ50,000វាស្មើ$125ទៀត So like 350, 400. 350 350 cho 4 rồi. Yeah. Make a little volcano, dump the water in there, and you got some wet concrete. So yeah, $350, $400 a month. He's spending about $2 a day on food, $2-3, let's say $5 a day for lunch and dinner if he's not bringing anything from home, which can amount to be about $100 a month. So yeah, not putting away a lot. But if you average that with like people in the US, how much they're working for and how much they're spending, is it all that different? Yeah, you be the judge and decide on that. Đó nó bòn. Bòn. Dạ. Kim tự tem món đó. Bà Nào còn pool nữa nè. con chơi Right. Where's pool? You see pool? I don't know phun là nát không That's all good. phun được tinh bị dẻ Pool the thing be at time. All right. Well, Boo's gonna get some more beer. Then he's gonna lay out this concrete. But I think this is gonna be the end of the video, guys. At least you got to see a little bit of a day of life of some Cambodian construction workers and see how much they spend, how much they make, and yeah. Anyways, if you like this video, guys, don't forget to subscribe. I do have a Ko-fi link in the description below. If you want to buy me a nice ice cold beer, you can go to that link. And yeah, till next one, I love you all. Bye bye.